À, đây nó là cái bộ game Wii Skylanders Giants Starter Pack. À, bộ này nó là chơi game sống động với một cái đế kết nối đầy màu sắc đèn á, kết nối và là máy Wii, kết nối riêng cái chạm này là kết nối không dây. À, ba cái nhân vật của nó đây đó, nhưng mà đúng ra là nó bị tiêu mất cái nhân vật này đây, và thay thế bằng nhân vật này vẫn chơi được tốt bình thường. Những cái nhân vật này là chơi cảm ứng nha, đặt lên trên cái đế này thì lúc đó cái hình của nhân vật nó sẽ hiển thị lên trên trong game. Riêng cái này mà kết nối không dây là nó có một cái USB wireless để gắn vào trong cái cổng USB của máy Wii đó. Đó, và nó đồng bộ kết nối với lại máy Wii như giống như cái remote vậy đó, giống như remote của Wii đó, nó cũng có cái nút đây, nó có nút có sync, nút này để đồng bộ cái máy Wii này. Rồi và đây nó là cái wireless, rồi cái wireless này là gắn vào cổng USB của máy Wii nha, thì nó mới kết nối, nó nhận với lại cái trạm power này, nó cái nút này có cái nút tắt mở gì đây. À, cách kết nối với lại máy Wii nha, nút này ra ha, cái này nó có cái nút nhấn tắt mở đây này. Sau lưng ha. Bây giờ cái này gắn vô trong cái cổng USB phía sau máy Wii. À, sau khi gắn cái USB vô cái đuôi máy Wii rồi thì đây mình nó cái này nó có một nút tắt mở. Nút tắt mở của nó đây. Dính vô đây cái. Rồi coi. Mở lên là mình nhấn cái nút đồng bộ với lại cái máy Wii nha, để kết nối với máy Wii mới chơi được. Rồi, khi mà đèn nó đứng yên là có nghĩa là đã kết nối rồi đó. Cái đèn nguồn, đèn power này đứng yên có nghĩa là đã kết nối với máy Wii rồi ha. Rồi bây giờ vô game. Rồi bây giờ con lấy con nó ra, lấy con nó ra. Mất, để lên lâu lại. Rồi, biểu diễn nó đi. Press the attack button to clear this debris. Rồi đổi qua con khác. Đổi qua con khác. Khoan khoan, đây đổi con này nha, con cầm cũng để lên đi. Khoan đó, cho nó bay lên.
cho nó bay lên con. Rồi được rồi, đứng yên, đứng yên để đổi qua con khác. Lấy ra một cái là nó mất nè. Lấy ra nó mất, nó kêu để con khác vô. Giờ con này đây. À, để con này lên. Blinded by the light. À, biểu diễn. Push the stubborn creature out of the way. Biểu diễn. Rồi.